Soja thật sự quá đáng. Lashima bị đau nên cần đi điều trị, nhưng Soja không những không giúp, mà còn cố tình làm xe đẩy bị lật, khiến Lashima lại ngã xuống đất thêm lần nữa. Việc này khiến ai cũng bức xúc, mọi người liền lên tiếng ngăn Soja lại. Soja đúng là cần bị chấn chỉnh như vậy. Con trai lớn lúc này rất hối hận vì đã cưới Soja. Anh nghĩ nếu không vì mình cố chấp, thì Lashima đã không bị Soja ganh ghét, càng không ra nông nỗi này. Dù đang tức giận, con trai lớn vẫn chỉnh lại xe đẩy, rồi tiếp tục đưa Lashima đi chữa. Nhưng Soja lại chờ đúng lúc, tiếp tục làm chiếc xe đẩy bị lật, suýt nữa còn gây nguy hiểm cho Lashima. Lần này mọi người càng không chịu nổi nữa, nhưng Soja vẫn tỏ ra không để ý. Cô ta tiếp tục cố cản con trai lớn, đưa Lashima đi chữa. Kiểu người như Soja đúng là rất hiếm thấy, ngoài đời chắc cũng khó gặp. Không biết mọi người đã từng thấy ai như vậy chưa? Còn con trai lớn cũng quá yếu thế, anh không đủ bản lĩnh. Soja đứng chặn ở cửa, không cho họ rời đi. Con trai lớn cũng chẳng làm gì hơn được, anh mới đối mặt một lúc, đã bị Soja đẩy lùi lại. Lashima nằm dưới đất thì trách con trai lớn quá yếu, đến Soja cũng không kiểm soát nổi. Nghe Lashima nói vậy, con trai lớn liền chạy ra ngoài. Ông bố chồng cũng đi theo hỗ trợ. Thấy Soja tạm lùi lại, con trai lớn lót chân vào xe đẩy, nhưng Soja lại tranh thủ quay lại, tiếp tục làm khó Lashima. Ba mẹ chồng liền đưa tay ngăn lại, nhưng Soja vẫn không hề sợ, còn cầm đồ để đối đầu lại. Ba mẹ chồng không đỡ nổi, Soja còn đuổi theo làm mọi chuyện rối hơn. Cô ta càng lúc càng quá trớn, ngoài ông bố chồng ra, ai trong nhà cũng bị cô ta gây khó dễ. Nếu không ngăn lại kịp thời, thì chẳng mấy chốc, mọi chuyện sẽ càng khó kiểm soát hơn. Lúc đó sẽ không còn ai giữ nổi Soja nữa. Ông bố chồng đành giữ Soja lại trong nhà vệ sinh. Ba mẹ chồng tranh thủ đẩy xe ra ngoài, rồi gọi ông bố chồng ra giúp một tay, để đưa Lashima lên xe cho chắc chắn. Ông bố chồng và con trai lớn dìu Lashima. Cuối cùng mọi thứ cũng tạm ổn. Con trai lớn đẩy xe đưa Lashima tới bệnh viện. Trước khi đi anh dặn ông bố chồng, nhờ ông trông giúp mấy đứa nhỏ. Thấy con trai lớn chuẩn bị đi thật, Soja lại cố gây cản trở lần cuối. May mà ông bố chồng phản ứng kịp, NG chắn phía trước, giữ Soja lại, để cô ta không chạy theo nữa. Đợi khi họ đi xa rồi, ông bố chồng mới thả ra, nhưng Soja vẫn chưa chịu dừng. Cô ta còn định chạy theo tiếp. Cô ta còn nói với ông bố chồng, bờ ông trông cặp song sinh cho kỹ, vì cô ta sẽ đuổi theo tới tận bệnh viện để ngăn Lashima được chữa trị. Soja lúc này thật sự quá cực đoan, nếu không thì cô ta đã không thể làm đến mức như vậy. Ông bố chồng liền chạy theo kéo cô ta quay lại. Soja nói, ông không thể canh cô ta mãi được, chỉ cần ông lơ là, cô ta sẽ chạy ra ngoài tiếp tục gây chuyện. Ông bố chồng bảo Soja về phòng chăm cặp song sinh, đừng tiếp tục làm loạn nữa. Ông hỏi cô ta không mệt sao? Soja nói, cô ta nhất quyết không muốn Lashima hồi phục, vì nếu Lashima khỏe lại thì sẽ lại tranh căn nhà với cô ta. Ông bố chồng lo Soja lại chạy đi, nên đành khóa cổng lại. Rồi ông nói thẳng với Soja, dù cô ta có đuổi Lashima ra khỏi nhà, cô ta cũng đừng mong lấy được căn nhà đó từ ông. Soja chỉ về phía ngoài làng rồi nói, nếu ông không giao nhà cho cô ta, thì cô ta sẽ đuổi Maria đi, rồi giành lại căn nhà đó. Ông bố chồng nghe xong rất tức giận. Ông nói Maria có làm gì cô đâu, mà cứ nhắm vào người ta mãi. Soja đáp, cô chỉ cần căn nhà, còn chuyện làm mất lòng ai thì không quan tâm. Nói xong cô ta vào phòng khách chăm cặp song sinh. Ông bố chồng cũng đi theo vào. Ông nói với Soja rằng, giờ con trai lớn và bà mẹ chồng đã đưa Lashima đi chữa rồi, trong nhà chỉ còn ông và cô ta thôi. Ông vừa đói vừa khát, bảo Soja đi nấu cơm. Soja nói cô ta cũng đói, nhưng phải chăm cặp song sinh, không rảnh để nấu cơm. Ông bố chồng bực quá nói, ông từ nhỏ đến lớn chưa từng nấu ăn, giờ cô ta bắt ông làm sao được. Soja nói, nếu ông không nấu thì tự chịu đói, hoặc ông có thể ra bệnh viện, dù sao cô ta cũng không làm. Ông bố chồng tức đến mức không nói nên lời. Nhưng Lashima cũng đã được xử lý kịp thời. Anh mua thêm thuốc mang về, để cô nghỉ ngơi ở nhà tiếp. Con trai lớn quay lại nhìn Soja, dặn ông bố chồng trông chừng cô ta, đừng để cô ta gây thêm chuyện, vì lưng Lashima đã được cố định, tuyệt đối không thể bị ảnh hưởng thêm. Nói xong con trai lớn đẩy xe đưa Lashima vào sân. Ông bố chồng hỏi Lashima cảm thấy sao rồi, nhưng đúng lúc đó, Soja lại bất ngờ làm xe đẩy bị lật, khiến Lashima ngã xuống thêm lần nữa. Không khí trong nhà lại càng căng thẳng hơn. Ai cũng thấy Soja không hề muốn Lashima quay lại. Con trai lớn thấy Lashima bị vậy nên rất xót, muốn đứng ra nói rõ với Soja. Bà mẹ chồng liền khuyên anh thôi đi, bảo anh tạm bỏ qua chuyện đó, lo cho Lashima trước. Lashima nằm dưới đất, không dám cử động. Con trai lớn định đỡ cô dậy, nhưng Soja lại tiến tới gần.
Ông bố chồng liền giữ Soja lại, để con trai lớn và vợ cả có thời gian đỡ Lashima. Mọi thứ cuối cùng cũng ổn hơn một chút. Lúc này con trai lớn mới hỏi Lashima thế nào rồi. Lashima nói mình vẫn chịu được, chỉ muốn vào phòng khách nằm nghỉ. Cô nhờ con trai lớn đẩy mình vào trong. Soja lại chỉ vào Lashima rồi nói lời khó nghe, bảo nếu Lashima vào phòng khách thì cô ta sẽ không để yên. Ông bố chồng liền nhắc Soja, bảo cô ta nên biết kiềm chế, đừng cứ nói lời quá đáng nữa. Soja nói mình không làm sai gì cả. Cô ta còn nói Lashima gặp chuyện là do tự chuốc lấy, rồi lại nhắm vào Lashima. Thấy con trai lớn vừa rời đi, Soja lại quay sang gây sự với vợ cả. Cô ta trách vợ cả, sao lại đưa Lashima về nhà. Cô ta còn buông lời rằng đáng lẽ nên để Lashima tự lao bên ngoài. Soja còn cảnh cáo vợ cả, nói sẽ không để yên chuyện này, bảo vợ cả nên cẩn thận. Giờ Soja không còn che giấu nữa, mà đối đầu thẳng luôn, thái độ càng lúc càng khó chịu. Soja vẫn tiếp tục làm ầm lên, khiến ai cũng hoảng. May mà ông bố chồng và vợ cả kịp can thiệp, nên con trai lớn mới thoát ra được. Soja còn lớn tiếng mắng thêm, con trai lớn không nhịn nữa. Anh cảnh cáo Soja đừng làm loạn thêm, nếu còn tiếp tục thì anh sẽ xử lý nghiêm hơn. Sau đó con trai lớn gọi bà mẹ chồng, cùng đỡ Lashima dậy, rồi đưa cô vào phòng khách. Hai người dìu cô đi rất chậm để cô đỡ đau. Soja ngồi dưới đất la lớn, nói không cho Lashima vào nhà của mình, nhưng không ai đáp lại. Mọi người vẫn đưa Lashima vào phòng khách. Soja lại chạy theo, tiếp tục buông lời dọa dẫm. Cô ta nói, nếu Lashima nằm ở đây dưỡng thương thì sẽ không yên ổn. Ông bố chồng liền quát Soja im lại. Ông nói đây là nhà của ông, không phải nhà của Soja. Lashima nghe những lời đó, trong lòng cũng rất lo. Cô hiểu rằng Soja chắc chắn sẽ gây khó dễ khi cô đang dưỡng bệnh. Cô chỉ biết im lặng chịu đựng. Con trai lớn vội trải chăn và lấy gối tựa, chuẩn bị cho cô nằm nghỉ. Sắp xếp xong anh mới đỡ Lashima nằm xuống. Nhưng Soja vẫn đứng cạnh nói lời gây áp lực, bảo Lashima nên nghĩ kỹ. Cô ta nói, nếu Lashima muốn sớm ổn hơn thì nên ra ngoài ở, chứ nằm trong nhà chỉ càng thêm mệt. Ông bố chồng liền đuổi Soja về phòng. Ông cấm cô ta nói những lời như vậy nữa. Ai cũng thấy Soja rõ ràng đang cố gây thêm chuyện. Con trai lớn lại kéo chăn đắp cho Lashima, bảo cô cứ nghỉ cho tốt. Sau đó anh đi tìm ông bố chồng nói chuyện. Anh nói Soja đã làm anh bị đau và mong ông bố chồng nghiêm khắc hơn. Nhưng ông bố chồng không trả lời, chỉ quay đi. Có vẻ ông vẫn chưa nỡ đẩy Soja ra khỏi nhà. Năm vì cặp song sinh còn nhỏ, vẫn cần người trông nom. Con trai lớn sắp xếp xong mọi thứ, lại quay về ở cạnh Lashima. Anh còn nói với bà mẹ chồng, bảo bà thử khuyên ông bố chồng thêm lần nữa. Anh nói nếu không kiểm soát Soja thì Lashima dưỡng bệnh ở nhà sẽ rất bất an. Bà mẹ chồng đáp, bà hiểu hết rồi, nhưng giờ Lashima bị đau, nếu còn đuổi Soja đi thì bà mẹ chồng phải lo song sinh và việc nhà hết, chưa kể còn phải nấu ăn cho cả nhà. Bà nói mình đã lớn tuổi rồi, không muốn gánh thêm mọi thứ, nên cô không đồng ý đuổi Soja. Bà nói mình sẽ ở cạnh trông Lashima, để Soja không có cơ hội gây chuyện. Con trai lớn nhờ bà mẹ chồng đun nước pha trà, vì Lashima đến giờ uống thuốc rồi, để bàn chuyện một chút. Còn anh thì đi gặp Soja. Giờ Lashima cần một chiếc xe lăn, xem Soja có thể lo giúp được không. Bà mẹ chồng nói bà chỉ đun nước pha trà thôi, còn nấu cơm thì để con trai lớn nhờ người khác. Nói xong bà mẹ chồng đi vào bếp chuẩn bị nước nóng. Con trai lớn cũng bước vào phòng của Soja, nói rằng tình trạng của Lashima khá nghiêm trọng, cô ấy cần nghỉ ngơi cẩn thận. Bác sĩ cũng đã dặn rồi, không thể nằm một chỗ mãi được, thỉnh thoảng cần vận động nhẹ một chút, vì vậy nên mua một chiếc xe lăn cho Lashima. Soja nói mua gì cho Lashima thì cô ta không quan tâm, bảo đừng đem chuyện đó hỏi mình. Con trai lớn nói tiền chữa trị vừa rồi đã tốn khá nhiều, nên anh không đủ để mua xe lăn nữa. Anh nhắc lại chuyện Lashima bị ngã do Soja gây ra, vì vậy Soja nên có trách nhiệm lo chiếc xe lăn. Soja lập tức hỏi lại có bằng chứng gì không. Cô ta còn bảo gọi anh quay phim, mang bằng chứng ra đây. Anh quay phim nói lúc đó mọi chuyện xảy ra quá nhanh nên không quay kịp, nhưng anh có thể đứng ra làm chứng. Soja lại đáp gắt, vậy tôi cũng có thể nói là anh làm đấy. Rồi cô ta nói thẳng cô ta không mua xe lăn cho Lashima. Con trai lớn đành xuống giọng, nói coi như anh tạm mượn tiền của Soja, sau này sẽ trả lại. Nghe vậy Soja mới suy nghĩ một chút, rồi đi ra ngoài gặp Lashima. Soja hỏi Lashima có muốn xe lăn không, rồi nói giọng khó nghe, nếu muốn thì tự đứng dậy xin cô ta. Cô ta còn nói nếu cô ta vui thì mới mua. Con trai lớn nghe vậy liền ngăn lại, bảo Soja đừng nói thêm nữa. Anh kéo Soja ra ngoài để nói chuyện riêng. Ông bố chồng cũng nhắc nhở,
nói Soja không nên nói như vậy. Soja vẫn bướng bỉnh nói, không xin thì cô ta nhất định không mua. Cô ta còn nói, sẽ để Lashima cứ nằm vậy. Con trai lớn tiếp tục kéo Soja ra ngoài, rồi hỏi thẳng, cuối cùng cô ta có mua xe lăn không? Soja nói, không xin thì khỏi nói chuyện. Con trai lớn bảo, tính cách Lashima sẽ không bao giờ xin ai, nếu cần thì anh có thể xin thay cô ấy. Nhưng Soja nói, con trai lớn xin cũng không có tác dụng, trừ khi anh đồng ý một điều kiện, đó là sau khi mua xe lăn, Lashima phải dọn ra ngoài ở. Cô ta còn nói, Lashima nên thương cô ta trước đi. Soja cứ cố tình gây khó dễ, không chịu nói chuyện đàng hoàng. Con trai lớn tức đến mức không kiềm được, hai người lại lời qua tiếng lại, tình hình căng thẳng hơn. Con trai lớn bị đẩy ngã xuống, Soja còn giữ anh lại, không cho đứng dậy ngay. Con trai lớn đành nói Soja bình tĩnh lại, Soja mới chịu buông ra, nhưng con trai lớn vẫn bực, lại tiếp tục cãi nhau với Soja. Đúng lúc đó, ông bố chồng đi ra hỏi có chuyện gì. Con trai lớn nói, anh nhờ Soja giặt chăn, nhưng cô ta không chịu làm, nên hai người mới lời qua tiếng lại. Soja lập tức phản bác, nói con trai lớn đang nói dối. Cô ta bảo con trai lớn xin cô ta mua xe lăn, còn nếu cô ta không mua thì sẽ làm lớn chuyện. Ông bố chồng bảo Soja nhịn một chút, nói mua xe lăn cũng không phải chuyện lớn, nhưng Soja vẫn nói không mua cho Lashima. Ông bố chồng thở dài nói thôi vậy, bảo con trai lớn tự nghĩ cách khác. Con trai lớn quay sang nói với Soja, nếu cô ta không muốn Lashima sớm ổn hơn, thì việc nhà từ nay cô ta phải lo. Anh ném tấm chăn cho Soja, bảo cô ta đem đi giặt. Soja lại nói, cô ta không giặt. Ông bố chồng bảo vậy thì phải làm việc nhà, nhưng Soja vẫn nói không làm. Cô ta còn nói, trong nhà đầy người rảnh, sao cứ bắt cô ta làm, cô ta còn phải chăm cặp song sinh nữa. Con trai lớn nói, không thể bỏ việc nhà được, giờ thế nào Soja cũng phải làm. Soja bực bội ném chăn lại cho con trai lớn, bảo anh tự giặt đi. Con trai lớn lại khó chịu, mở lời trách cô ta thêm, trong nhà vốn Lashima là người chăm chỉ nhất, giờ cô ấy lại đang không khỏe, còn những người khác thì ai cũng ngại việc, chỉ muốn đẩy trách nhiệm cho nhau. Không khí trong nhà càng lúc càng mệt mỏi. Soja lại cố tình làm xe đẩy bị nghiêng, khiến mọi người thêm rối. Con trai lớn vội nhặt cái gối tựa lên, nhưng lại làm nó dính bẩn thêm. Anh vẫn giục Soja đem chăn đi giặt, tiện thể giặt luôn cả gối tựa. Soja nhặt cái gối lên, rồi nói mấy câu rất khó nghe. Cô ta bảo trong nhà chẳng ai tử tế cả, chỉ biết gây khó cho cô ta. Anh đang rất tức giận, lỡ nói ra vài câu nặng lời. Anh nói anh thật sự hối hận vì đã cưới Soja. Anh trách cô ta chẳng chịu làm gì, giờ còn bắt anh đi giặt chăn. Soja lại nói, giặt chăn vốn là việc của đàn ông, bảo anh phải giặt cho sạch, nếu không sạch thì sẽ bị người khác chê cười. Nói xong Soja quay về phòng ngủ, con trai lớn đành ở lại tiếp tục giặt đồ. Nhìn ra anh vẫn rất bực, nhưng lại không biết làm sao cho ổn thỏa, đành cố nhịn xuống. Trong phòng khách, ông bố chồng hỏi thăm Lashima, hỏi bác sĩ đã xử lý rồi thì thấy đỡ hơn chưa. Lashima nói lưng cô bị đau, bác sĩ đã cố định lại cho cô rồi, cô chỉ cần nghỉ ngơi và cẩn thận hơn. Lashima nói, đáng lẽ còn phải ở lại điều trị thêm, nhưng con trai lớn đã không còn đủ tiền nữa, nên mọi người bàn qua rồi đưa cô về nhà. Ông bố chồng nói, ông đã biết chuyện đó rồi, ông chỉ muốn hỏi thêm, xem tay chân Lashima có đỡ hơn chút nào chưa. Câu hỏi đó khiến ai nghe cũng khó chịu, và bao giờ cô mới có thể phụ việc nhà và nấu cơm lại. Vì ông bố chồng nói ra quá vô tâm, bà mẹ chồng liền nói với ông, bác sĩ bảo Lashima ít nhất phải nghỉ ngơi 2 tháng. Trong 2 tháng đó, cô ấy cần dùng xe lăn hỗ trợ, như vậy sẽ dễ hồi phục hơn. Ông bố chồng nói, nhà không có xe lăn. Bà mẹ chồng đáp, bác sĩ dặn phải mua, nhưng con trai lớn không đủ tiền nên chưa mua được. Ông bố chồng liền gọi Soja trong phòng ra ngoài, nói rằng ông có chuyện muốn nói. Soja bước ra khỏi phòng ngủ, ông bố chồng nói thẳng, nếu Soja muốn bớt phải lo việc nhà, thì nên mua xe lăn cho Lashima. Con trai lớn thấy bà ra ngoài, liền nhờ bà giúp giặt chăn. Anh còn nói mình mệt lắm rồi, nhưng bà mẹ chồng không đồng ý. Bà nói, mình cũng phải trông Lashima cả buổi, giờ chỉ muốn ra ngoài thở một chút, nên con trai lớn tự lo phần đó. Bà mẹ chồng không giúp, con trai lớn đành tự giặt. Đúng lúc đó, Soja mang đồ của cặp song sinh ra. Bà mẹ chồng thấy Soja lại làm vậy, liền lên tiếng trách cô ta. Bà hỏi sao Soja lười biếng đến vậy, lại bắt con trai lớn giặt đồ cho con của mình. Sau đó con trai lớn nói với Lashima, hôm nay anh phải tới bệnh viện, anh đi lấy kết quả chụp phim của cô và hẹn bác sĩ tới nhà kiểm tra để theo dõi tình trạng của Lashima cho chắc. Soja vừa ngủ dậy, còn ngơ ngác, liền hỏi con trai lớn, nếu anh đi bệnh viện thì ai làm bữa sáng? Con trai lớn nói, Soja không thể tự làm một lần sao? Nhưng Soja nghe vậy lại nổi nóng,
còn quay sang gây thêm chuyện với Lasima. Cô ta bắt Lasima phải dậy nấu ăn, còn nói nếu không làm thì sẽ không yên. Con trai lớn lập tức ngăn Soja lại. Anh nói Lasima đi lại khó khăn như vậy, sao có thể bắt cô ấy nấu ăn. Anh còn nói Soja quá đáng và bảo trong nhà không ai muốn tiếp tục chịu đựng nữa. Anh yêu cầu Soja thu dọn đồ rời đi. Không khí trong nhà căng thẳng tới mức ngột ngạt. Hôm nay con trai lớn tỏ ra cứng rắn hơn hẳn. Soja lại than phiền, sao Lasima cứ nằm đó mãi mà còn bắt cô ta phải lo. Con trai lớn đáp, nếu không có chuyện xảy ra, Lasima đâu đến mức này. Anh nói Soja không những không thấy áy náy mà còn nói những lời khó nghe. Anh nhắc lại, nếu Soja không làm bữa sáng thì cứ rời khỏi nhà. Soja lập tức phản bác, nói nếu cô ta bị đuổi đi thì ai sẽ chăm cặp song sinh. Con trai lớn nói, Soja chỉ biết ôm lấy song sinh, còn việc gì khác cũng không chịu làm. Soja liền quay sang nói với ông bố chồng rằng con trai lớn muốn đuổi cô ta đi. Soja còn nói nếu cô ta đi thì sẽ mang cặp song sinh đi theo. Cô ta biết ông bố chồng thương song sinh nên lấy chuyện đó để gây áp lực. Ông bố chồng không trả lời, con trai lớn vẫn cố đuổi Soja ra ngoài. Soja lại bảo anh đi ngay, còn không cho anh thu dọn gì hết. Nhưng thật ra Soja cũng không muốn rời đi. Cô ta tiếp tục cãi cọ, nói con trai lớn quá lạnh lùng. Cô ta nhắc chuyện trước đây anh từng nói, khi cầu hôn thì rất ngọt ngào, giờ có phải anh quên hết rồi không? Con trai lớn hỏi cô ta anh đã nói gì. Soja bảo anh từng nói anh thích cô ta, không để ý quá khứ giữa cô ta và Abu. Năm bà hứa sẽ đối tốt với cô ta suốt đời. Con trai lớn nói, đúng là anh từng nói vậy, nhưng trước đây, Soja không lười như bây giờ. Anh nói lúc cưới nhau, Soja từng hứa sẽ lo việc nhà và nấu ăn, giờ cô ta chẳng làm gì. Soja nhất quyết không chịu làm việc nhà. Cô ta còn đem chuyện lúc con trai lớn cầu hôn ra nói, làm mọi chuyện càng thêm khó chịu. Con trai lớn bực quá nên lớn tiếng của trách. Anh còn hỏi, Soja có đang cố tình gây chuyện không? Nhưng Soja vẫn nhìn anh rồi nói tiếp. Cô ta bảo lúc cầu hôn, anh từng rất nhún nhường, chỉ cần cô ta đồng ý cưới, tờ hờ điều kiện gì anh cũng chấp nhận, giờ lại quay ra không thừa nhận nữa. Con trai lớn nói, anh chưa từng nói những chuyện như vậy, anh cũng không hề bảo Soja không cần làm việc, mọi lời đó chỉ là Soja tự nói ra thôi, không liên quan gì đến anh cả. Nói xong anh quay đi luôn. Ông bố chồng cũng nhắc Soja, mấy lời lúc cầu hôn không thể đem ra làm lý do mãi, bảo cô ta nên nhìn vào thực tế. Soja nói với ông bố chồng, nếu con trai lớn cứ cư xử vậy thì cô ta sẽ quay sang làm khó Lasima. Nói xong Soja đi thẳng vào phòng khách. Ông bố chồng cũng vội đi theo. Soja cầm thứ gì đó định tới gần Lasima. Ông bố chồng liền bước nhanh tới ngăn lại, rồi đẩy Soja về phòng ngủ, bảo cô ta ở yên chăm cặp song sinh, đừng ra ngoài gây thêm chuyện nữa. Soja nói, cô ta phải vào bếp, nằm nghỉ cặp song sinh đói rồi, cờ ta cần pha sữa cho bọn trẻ. Ông bố chồng đành cho cô ta vào bếp, nhưng vẫn dặn kỹ, không được tiếp tục gây khó dễ với Lasima. Con trai lớn đang lo đun nước, thấy Soja vào thì bảo cô ta làm bữa sáng. Anh nhờ cô ta chuẩn bị cho mọi người, nhưng Soja nói cô ta không đói, ai đói thì tự làm, rồi cô ta chỉ lo pha sữa cho song sinh. Ông bố chồng nói, Soja chỉ biết lo cho song sinh, bờ pha xong thì đi làm cơm. Soja lại nói, trong nhà còn cơm nguội từ tối qua, ai đói thì tự ăn, không ai cấm cả. Thái độ của Soja làm ai cũng bực, cô ta cứ nhất quyết không nấu ăn. Ông bố chồng cũng chẳng biết làm sao. Đúng lúc đó bà mẹ chồng quay về, bà vừa vào đã than mình mệt lắm rồi. Con trai lớn tới hỏi han, anh hỏi bà mẹ chồng đi đâu. Bà mẹ chồng nói, trong nhà hết gạo rồi, nên bà phải qua nhà người quen xin một bao gạo. Bà mang bao gạo về đặt xuống sân. Bà nói, bơ ao gạo này đủ ăn nửa tháng, nhưng chân bà đi nhiều nên đau rát, bà muốn ngâm chân cho đỡ mỏi. Ông bố chồng bảo Soja lấy nước cho bà mẹ chồng ngâm chân. Soja liền phản ứng, hỏi sao lại bắt cô ta làm việc đó. Nhưng lần này, Soja bị bà mẹ chồng làm cho không còn cãi được. Dưới sức ép của ông bố chồng, Soja đành mang nước tới cho bà mẹ chồng. Cô ta vốn chưa từng làm chuyện này. Bà mẹ chồng còn hỏi, Soja làm vậy có quen không? Soja bực ra mặt, nhưng cô ta không dám nói thêm. Lý do Soja phải làm vậy là vì bao gạo này bà mẹ chồng mang về, nếu còn muốn có gạo ăn, Soja cũng không thể cư xử quá đáng, nên cô ta mới miễn cưỡng làm, vì cô ta cũng cần gạo để ăn, thế nên đành nhịn xuống. Nhưng mới làm được một lúc đã hết nước, bà mẹ chồng lại bảo Soja đi lấy thêm, bảo phải làm cho đàng hoàng. Cùng lúc đó con trai lớn pha trà xong, anh nói với Lasima, bảo cô chờ một chút, anh sẽ mang trà tới ngay. Soja lấy đầy nước quay lại, tiếp tục đổ nước cho bà mẹ chồng. Nhưng bà mẹ chồng nói, không chỉ đổ nước thôi, mà phải giúp ngâm chân cho xong. Soja tất nhiên không muốn, cô ta còn buông lời khó nghe. Đúng lúc con trai lớn bước tới,
Anh giữ tay Soja lại và nhắc cô ta làm cho đàng hoàng, vì còn muốn có gạo ăn. Soja đành chịu nhịn. Ba mẹ chồng thì tỏ ra rất bình thản. Bà còn nói với Soja, bảo làm cẩn thận một chút, để chân được sạch sẽ. Tuy Soja chịu làm, nhưng trong lòng thì chắc chắn rất khó chịu. Ai cũng đoán cô ta sẽ còn ghi nhớ chuyện này. Không khí vẫn chẳng yên ổn. Cuối cùng Soja cũng làm xong. Con trai lớn cũng mang trà ra. Anh rót thêm một cốc, đem tới cho Lashima đang nằm nghỉ. Ông bố chồng gọi bà mẹ chồng tới uống trà, nhưng bà mẹ chồng vừa cầm cốc đã bật khóc. Ông bố chồng hỏi có chuyện gì. Ông hỏi có ai làm bà buồn sao. Bà mẹ chồng nói, giờ gạo trong nhà đều phải nhờ cô đi xin từ nhà người quen, sau này biết sống sao đây. Ông bố chồng đáp, xin một ít gạo thì có gì đâu, chẳng lẽ người ta không cho sao. Bà mẹ chồng nói, người quen thì đồng ý, nhưng vợ của họ lại không vui. Nếu sau này không còn gì ăn, bà cũng không muốn qua đó xin nữa, vì cảm giác rất ngại ngùng. Sau đó con trai lớn chuẩn bị ra ngoài. Anh nói với ông bố chồng và bà mẹ chồng, anh sẽ đi bệnh viện lấy kết quả kiểm tra của Lashima, rồi sẽ về ngay. Anh nhờ mọi người trông Lashima cẩn thận, đừng để Soja gây thêm chuyện nữa. Ông bố chồng bảo anh cứ yên tâm đi. Rồi ông dặn bà mẹ chồng để ý Soja, không cho cô ta rời khỏi phòng ngủ. Ông nói mình buồn ngủ muốn nghỉ một lát. Bà mẹ chồng làm xong việc trong tay, rồi đi vào phòng tìm Soja. Bà nói với Soja, giờ trong nhà chỉ có cô ta là có tiền. Bà mẹ chồng nói, sau này nhà thiếu gì thì để Soja tự mua. Soja đáp, cô ta chẳng thiếu gì cả, vậy mua làm gì? Soja lại bắt đầu giả vờ không hiểu. Bà mẹ chồng nói, từ giờ sữa cho song sinh và những thứ tương tự, đừng mong mọi người trong nhà lo nổi nữa, vì tình hình bây giờ đã rất khó khăn rồi. Soja lại nói, song sinh là cháu của họ, thì sữa của bọn trẻ họ chắc chắn phải mua. Nhưng Soja vẫn không để tâm. Cô ta nói, cô ta không quan tâm mấy chuyện đó. Nếu không mua sữa cho song sinh, thì cho bọn trẻ ăn tạm bánh, rồi để bà mẹ chồng tự tính. Vì dù sao song sinh cũng là cháu của họ. Cô ta không tin bà mẹ chồng lại bỏ mặc cháu. Nói xong, Soja bảo bà mẹ chồng ở trong phòng trông song sinh, còn cô ta ra ngoài rửa đồ pha trà. Soja đi ra phòng khách, đặt bộ đồ pha trà xuống bếp. Cô ta nhìn quanh một lượt, thấy Lashima và ông bố chồng đều đã ngủ. Thế là Soja lại nảy ra ý nghĩ xấu. Cô ta nói bóng gió rằng ai cũng ngủ ngon quá, chỉ có mình phải lo song sinh và việc nhà. Rồi cô ta quyết định làm Lashima khó chịu. Soja quay về phòng ngủ, lấy một cái gối tựa, rồi đóng cửa lại. Cô ta cầm gối tiến tới, cờ tình đè gối lên mặt Lashima. Hành động này khiến ai cũng giận người. Lashima giật mình tỉnh dậy, cô hoảng sợ nên kêu lên. Ông bố chồng ở bên cạnh cũng tỉnh giấc. Ông lập tức đứng dậy ngăn Soja lại. Soja thấy ông tỉnh thì định bỏ đi, nhưng cô ta không đi được, vì ông bố chồng đã giữ lại. Ông trách Soja cư xử quá đáng, không ngờ cô ta lại làm đến mức đó. Ai cũng thấy Soja càng lúc càng đáng sợ. Cách cư xử của cô ta thật sự quá cực đoan. Nếu ông bố chồng không kịp ngăn lại, thì Lashima chắc chắn sẽ rất nguy hiểm. Lúc này bà mẹ chồng đi ra hỏi có chuyện gì. Ông bố chồng kể lại rằng Soja vừa dùng gối che mặt Lashima. May mà ông phát hiện kịp, nhưng Soja lại chối ngay, nói ông bố chồng nhìn nhầm rồi. Cô ta nói, mình chỉ đặt gối cho Lashima nằm cho dễ chịu, chứ không làm chuyện xấu như ông nói. Ông bố chồng đáp, ông không hề nhìn nhầm. Ông nói, mình đã tận mắt thấy rõ. Dù Soja có chối, thì ông vẫn biết sự thật, nhưng Soja vẫn cố nói ông nhìn sai. Cô ta còn nói, ông nên đi kiểm tra mắt, rồi bảo mình không có thời gian cãi nữa, vì song sinh đang đói. Cô ta nói, phải về phòng chăm con, nhưng ông bố chồng không cho đi. Ông nói, hôm nay phải nói rõ mọi chuyện, nếu không thì Soja không được quay về phòng. Đúng lúc đó bà mẹ chồng đi ra, mang quần áo định đi giặt. Soja liền giành lấy quần áo của bà, rồi ném xuống đất. Cờ ta cố tình làm vậy để đánh lạc hướng. Ông bố chồng không muốn tiếp tục nhắc chuyện lúc nãy nữa. Ông cầm quần áo lên, bảo Soja đem đi giặt cho bà mẹ chồng. Nhưng Soja lại ném quần áo xuống đất lần nữa. Ông bố chồng tức giận nên mắng cô ta. Lần này ông nghiêm khắc hơn rất nhiều. Thấy mình đã làm ông bố chồng đổi ý, Soja mới chịu nói sẽ đi giặt đồ. Cô ta xem như đã chuyển hướng được câu chuyện. Ông bố chồng cũng mệt mỏi, không muốn nói thêm nữa. Ông định quay lại phòng khách nghỉ ngơi. Ai cũng tưởng Soja lại tạm thoát khỏi rắc rối. Nhưng đúng lúc đó con trai lớn quay về. Anh mang theo kết quả kiểm tra của Lashima từ bệnh viện. Vừa về tới nhà, thấy quần áo vứt dưới đất thì hỏi xảy ra chuyện gì. Soja nói, cô ta đang định đem đồ đi giặt. Con trai lớn nghe vậy còn khen cô ta một câu. Sau đó anh lấy kết quả của Lashima
định đưa ông bố chồng xem. Nhưng lúc này, ông bố chồng nhớ lại chuyện vừa rồi, về việc Soja gây chuyện với Lashima. Ông kể lại rằng Soja đã dùng gối che mặt Lashima và ông đã phát hiện ra đúng lúc. Con trai lớn lập tức hỏi Soja cho rõ. Soja đáp, cô ta không làm chuyện đó. Cô ta nói, ông bố chồng nhìn nhầm. Nhưng con trai lớn không tin lời cô ta. Anh đưa bản kết quả cho ông bố chồng, rồi bước tới đối chất với Soja. Anh nói Soja không thể tiếp tục gây chuyện nữa,